Phim Pitun trân trọng giới thiệu, Nguyên Phi ỷ Lan, thật sự có tài trị nước nhưng tàn nhẫn. Phần 1, nữ chính trị gia nổi bật của Đại Việt. Nguyên Phi ỷ Lan là một trong những nhân vật nữ nổi bật nhất được ghi chép đậm nét trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư và Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục. Hai bộ sử đều nhìn nhận bà là người có tài trị nước. Nhưng cũng ghi nhận những tranh cãi lớn quanh sự kiện Thượng Dương Hoàng hậu bị ép chết cùng 72 cung nữ để tuẫn táng theo vua cũ. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, ỷ Lan quê ở Hương Thổ Lỗi, Phủ Thuận An, nay thuộc xã Gia Lâm, Hà Nội. Khi Lý Thánh Tông đi qua vùng này, dân chúng kéo ra xem rất đông, riêng có một cô gái đứng tựa vào gốc lan, dáng vẻ bình thản khác thường. Vua lấy làm lạ, cho gọi hỏi thì thấy đối đáp thông minh nên đưa vào cung. Vì sự tích dựa vào cây lan nên được gọi là ỷ Lan. Sử chép rằng bà nhanh chóng được sủng ái và sinh ra hoàng tử Càn Đức, tức Lý Nhân Tông sau này. Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng vì trước đó Lý Thánh Tông chưa có con trai nối dõi. Sau khi sinh hoàng tử, bà được phong làm thần phi rồi nguyên phi. Năm 1069, Lý Thánh Tông thân chinh đánh Chiêm Thành, giao việc triều chính cho ỷ Lan. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư ghi rằng bà chăm lo chính sự cẩn trọng, khuyến khích nông nghiệp, khiến trong nước yên trị. Khi vua trở về, thấy dân chúng ổn định, mùa màng tốt tươi nên rất khen ngợi tài năng của bà. Khâm định Việt Sử Thông Giám Cương Mục cũng đánh giá đây là biểu hiện hiếm có của một phi tần có năng lực cai trị. Sau khi Lý Thánh Tông mất năm 1072, Lý Nhân Tông mới 7 tuổi lên ngôi. Ban đầu Thượng Dương Hoàng hậu cùng Lý Đạo Thành giữ quyền phụ chính. Tuy nhiên, sử chép rằng ỷ Lan không bằng lòng. Sau đó xảy ra vụ tuẫn táng tập thể bi thảm trong cung đình nhà Lý. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong phần tiếp theo. Cả hai bộ sử đều thừa nhận công lao lớn của ỷ Lan đối với triều Lý. Trong thời gian nhiếp chính, bà cùng các đại thần như Lý Thường Kiệt ổn định quốc gia, góp phần quan trọng trong cuộc kháng chiến chống Tống năm 1075 đến năm 1077. Bà còn chăm lo nông nghiệp, giảm tô thuế, khuyến khích nghề tằm tang và sùng tín Phật giáo, cho xây nhiều chùa tháp. Năm 1117, ỷ Lan qua đời, được truy tôn là linh nhân Hoàng Thái Hậu. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư xem bà là người giỏi việc trị nước. Còn Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục đánh giá bà là người có tài năng lớn nhưng công và tội đều rất nổi bật trong lịch sử Đại Việt.